mới về đến nhà. Mẹ chưa ông ngủ à? Viết cái gì đây? Sao không điện trực tiếp với bà để viết thư? Trong lòng mẹ nhớ bà à? Muốn về lắm mà không về được. Mẹ ơi, mẹ ăn gì chưa? Này, Mua ngô này, ăn ngô luộc. Ngô luộc. ăn. Không ăn á? Mẹ ơi, mẹ đi xuống nhà thì Xuân nhá. Không, mẹ không đi đâu, tao đêm tao ho lắm, ho chúng mày mất ngủ, không đi đâu. Làm sao mà mất ngủ được? Ho khạc cả Không, đêm. nhà chị nhiều phòng mà. Đi xuống đấy con mua thuốc ho khác rồi uống. Mua xuống chị Xuân mua thuốc ho cho mẹ. Không, Cứ ở nhà nó uống thuốc này nó có đỡ đâu. tao ở nhà thôi, chúng mày đi đi. Không, mẹ phải đi thì con mới đi. Không, đi đi hai chị em đi. Không, mẹ phải đi cùng thì con mới đi. Làm cái gì đây? Đấy, để Cho ai? cho bà tên là cái Xuân. Cho chị Xuân á? Cho thì tụi tao không đi bán được để mà. Nhưng mà sao nhà mẹ lấy ở đâu nhiều chuối thế này? Chuối bên vườn ấy. Chuối vườn nhà mình á? Đây. Ê mẹ cháu Ui cho dồi, nhiều lắm ở trong bếp bà đấy. đi. Mà tao không ăn đâu. Cầm đi Không, cô cầm. mẹ nhiều lắm, trong vẫn còn mấy nải. Đấy, đi về còn cho cả nải chuối này. Cho Rất cháu. là chu đáo. Đây đây, Xuân mua mấy cái bánh mì. Rất nhiều. Thao hổ ăn. Mua xuống đấy ăn. Bánh mì khô đây. Con mua sữa nữa cả mà. Con mua cả sữa nữa mà. Bà giờ kiêng ngọt mà không ăn ngọt đâu. Con mua cả sữa cho mẹ uống nữa cơ mà. Ui ôi, sữa cậu nào vừa qua cho bao nhiêu tao không uống đâu. Uống nó lạnh nhá. Sao? Lạnh cái gì? Qua cậu mở đem bên sữa rồi thì là bánh kìa. Có ăn có uống được đâu. Uống dần dần, uống một lúc hết đâu mà sợ. Có uống được đâu. Nó lạnh lắm. Mai đỡ ốm rồi uống. Không. Nếu mà lạnh thì hâm nước nóng chả có gì. Lúc nào khỏe thì uống. Tê một bên này này. Nhưng bây giờ còn đau không? Bên này còn đau không? Để Mấy nay gầy hết đi rồi. chả ăn được gì nên là gầy mà. Uống mấy hôm nay đúng không? Thôi đi xuống đấy chị Xuân làm nhiều đồ ăn ngon cho mẹ nhé. Đi xuống đấy con, đêm nay con ngủ với bà. Đêm nay con ngủ với mẹ, con bóp chân cho mẹ. Thôi chúng mày đi đi, mẹ ăn nhà thôi. Thôi, ở nhà làm gì? Nhà mình không ai đâu. Ốm thì chả muốn đi đâu. Đi chơi cho nó đỡ buồn, ở nhà là rất lanh quanh nó buồn. Nhưng ngủ một đêm mai về không được. Mai Xuân đưa mẹ về. Ủa? Nhá. Mẹ không đi đâu. Chúng mày đi. 妈妈又要给我姐带了很多很多香蕉，这都是我 Rồi 们 là 家 lên đồi mần rau má bà. Suốt ngày lên đồi mần rau má. Mặc vào cho nó ấm. đi đường nó lạnh. Vâng, Dạ cô vâng, về. cô về. Hôm nào cô rảnh Nào cô lại về. sang chơi ạ. Dạ. Có cái áo ấm không mặc. Mặc cái gì? Thế đi đường nó mới không rét. Cho cao lên. Từ ra nó bị tuột đây. Thì sao em cảm giác như là chị đi lấy hàng về Trung Quốc bán Thật đấy nhở. Kinh thế. Lại còn chở 3 thằng người đấy chứ. Sợ quá. Đúng là thật đấy. Giống như một bà buôn. Đơn khóa cho nào. Được rồi. Thở mũ vào. Này may lúc về nó không mưa. Chạy ra đây. Ngoan thế nhỉ. Chạy ra đây. Ôi đi xuống. Mẹ có đồ ăn cơ. Đưa con cầm. Nhiều lắm. Xách cho mẹ nhiều Rất đồ nhiều đồ ăn. Đây. Quyền đâu? Ra đây xách đồ cho mẹ này. Ui trà sữa nè. Ừ. Cô bán cho cháu ít thuốc cảm. Cảm người lớn. Cảm người lớn đó. Cái này cái gì nhỉ? Cho cháu mấy viên B1. Đấy, viên B1. Vâng. Trà 3.000 ạ. Vâng. Cái nào cũng 2 viên một lần nhé. Ngày 2 lần. 这是我和珍姐的亲妈妈，
妈妈只有我们2个女儿，阿妈今年67岁了，但是她现在还不知道自己的病情有多严重。妈妈得了癌症，这2年一直都在生病。我珍姐上个星期就带她去河内做检查，医生告诉姐姐，妈妈的病情已经越来越严重了。现在如果家里人还同意让她做放射治疗也是可以的，但是妈妈的身体微弱，非常危险，有的人在床上正在做放射就去世了，所以我们也不敢冒险。那一天姐姐也很忙，她打了很多电话给小姨和舅舅，让大家一起想个解决方法。生活很难，但我们还是要做决定的。最后珍姐只能带妈妈回家了。人老病死是我们所有人都要遇到的那一天，不知道明天会是怎么样，所以我们还是要多多珍惜身边的人吧。